Xin chào cả nhà. Welcome to Nail Tech for Everyone YouTube channel. Chúng tôi luôn luôn muốn được đồng hành cùng các bạn. Việc thực hành luyện tập hay practice trong việc làm móng tay là điều kiện không thể thiếu. Để đạt được mục tiêu đề ra, chúng ta phải luyện tập và rèn luyện thật chăm chỉ. Và việc luyện tập phải được lặp đi lặp lại cho đến khi nó được nhuần nhuyễn. Mình làm ra video này không ngoài mục đích nhắc nhở các bạn cố gắng thực tập càng nhiều càng tốt cho đến khi đạt được mục tiêu nhé. Và nào chúng ta cùng tiến lên. Các bạn nha, mình sẽ hôm nay mình giới thiệu các bạn về cái cách đắp một cái bộ full set mà gọi là quick full set nha, almond shape and then pink tip. Thì mình đắp bột nó như thế này. Mình sẽ đắp nhanh gọn lẹ nha, xong rồi dễ fan mà kiếm tiền. Ok, thì sau khi mình lấy shape đầy đủ rồi thì bắt đầu mình bột. Bạn phải tất cả các bột bạn phải khuấy đều lên nha. Để mà bạn làm cho lẹ thì bạn phải bột phải được đều. Rồi xong bạn sẽ lấy bột như thế này. Bạn để khi cuticle sang chút xíu, xong rồi bạn đẩy nó lên, xong bạn nhấp cho nó xuống. Xong bạn lấy một liquid, bạn vỗ nhẹ thôi nha, bạn đừng vỗ mạnh, đừng đùa, đừng có cái đẩy cái tay mạnh. Nếu mà bạn đẩy cái tay mạnh thì nó sẽ cái bột nó không có được tự nhiên nha. Đó, bạn cứ vuốt nhẹ nhẹ thôi. Mục đích là khi mà mình chậm lên thế này thì nước đi đâu thì bột nó đi đó nha mấy bạn. Nhanh gọn lẹ đó. Trong vòng 1 phút là bạn đã ra được một cái ngón tay rồi ha. Thì cái tay này nó có sự đặc biệt là nó hơi bị hủng xuống đó, bạn thấy không? Cho nên mình bỏ ở ngay chính giữa nó dày hơn bình thường, để cho cái tay nó trở lại giống như nó trở lại natural look bình thường nha. Tại cái chai này nó hơi bị ủng, gọi là bị ủng xuống đó. Thì khi bạn bỏ bột lên đó, bạn vỗ nhẹ hai bên hông đó, bạn vuốt nhẹ hai bên hông, không đè không nén, thì tay nó sẽ ra tự nhiên nha mấy bạn. Đó, bạn thấy không, cái bột của mình đắp á, bạn thấy, bạn nhìn đi đó, bạn nhìn vào bên hông này, bạn thấy không đó, so với cái ngón bình thường nó bị hủng, bạn thấy không, hủng này đó. Cho nên là cái kỹ thuật đắp này là bạn hai bên cái cuticle và cái đầu nó mỏng, nhưng mà chính giữa nó phải được có một miếng bột nhiều hơn để cái tay nó trở lại bình thường. Và cái điều đặc biệt ở đây á, là khi bạn vuốt á, bạn vuốt nhẹ nhẹ thôi, mà bạn phải vuốt từ trên xuống dưới. Rồi mình chỉnh sửa hai bên hông này nè, bạn chỉnh sửa xong rồi đó, bạn thấy không, rất là lẹ. Mà bạn muốn làm một bộ nail thật lẹ như thế này á, thì bắt buộc bạn phải sửa soạn cái cọ thiệt là sạch nè. Rồi bột bạn phải khuấy lên đều, nước bạn phải làm cho đều nha. Okay. Rồi cái tay bạn phải để chúi một chút xíu như vậy đó, chúi một góc khoảng chừng 30 cho tới 40 độ ha. Không chúi xuống nhiều, chúi ngang vậy để cho cái độ bột nó, cái độ nước đó, nó chảy xuống á, nó có cái độ nghiêng để mà nước nó dễ chảy xuống nha. Rồi thì bạn khi bạn đắp cái bộ này á đó, bạn bỏ xong rồi bạn chỉnh sửa cho bột nó vô, giống như là cho nó không có bị tràn hai bên hông. Xong đó bạn lấy miếng liquid, bắt đầu bạn vỗ từ trên xuống dưới, và đặc biệt vỗ hai bên hông cho nó ôm lại, vỗ hai bên hông không. Xong mình vét hai bên hông, rồi xong nó dư chút xíu thì bạn lấy bột lên. Rồi xong, đó là bạn làm rất lẹ nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái phần đắp bột, mình sẽ vỗ nhanh gọn lẹ. Ok, một bàn tay mình thấy. Rồi, cảm ơn các bạn, mình sẽ trở lại trong phần kế tiếp. Ok.
Rồi mình sẽ bước kế tiếp là mình sẽ quick shape nha mấy bạn. Các bạn lấy shape lẹ, làm lẹ. Ok, thì hồi nãy bây giờ mình bỏ bột lên thì mình chỉ dũa lẹ thôi. Và đặc biệt là bạn giữ cái dũa như thế này, lúc nào cũng giữ áp sát vô trong cái móng nha, không có rời. Thì cái shape nó sẽ rất đẹp ha, nó smooth. Quick shape, mình shape lại cái bộ này khoảng chừng 3 đến 4 phút thôi nha, làm lẹ. Cái này mình gọi là quick shape nha mấy bạn, làm lẹ chạy lẹ, nhưng mà vấn đề là phải ra đẹp à nha, đẹp và kiếm tiền lẹ. Shape thì mình làm cái tay này khoảng chừng 3 phút cho cái shape này ha. Tại vì mình mình lấy shape sẵn rồi, bây giờ mình bỏ bột nó gọn thì cho nên là mình cái nước này mình dũa nó không có lâu ha. Và đặc biệt là để tạo cái shape này thì bạn phải để cái dũa nghiêng, nha, nghiêng 45 độ, nằm mình dũa phần ở dưới là chính, mình không có dũa ngang mà mình không dũa ở trên, mình dũa ở dưới đó. Bạn thấy không, mình để cái dũa mình chạy dưới không à. Rồi xong. Rồi với cái tiếp là mình sẽ dũa có 2 cái dũa, một cái dũa là đồng bộ và cái dũa này là cái dũa smooth nha. 2 dũa. Đầu tiên nhất là mình sẽ tạo vào cái dũa này. Thì mình sẽ chạy hết toàn cái móng, toàn 10 móng luôn mấy bạn. Mình chạy nhẹ trên bộ cái mặt nó thôi, bạn để song song với mặt móng và mình chạy như thế này. Chạy nhẹ nhàng này thôi. Và bạn khi mình chạy thì bạn chỉ chạy qua chạy lại vậy thôi, mà không cần chạy trong critical với cái phần dũa này nha mấy bạn. Bạn chạy cho hết 10 móng. Ok, mình chỉ để cái dũa nó tự work thôi, cho cái dũa nó tự work, tự work. Sau cái bước này thì mình sẽ đi tới cái bước kế tiếp là cái bước dũa bằng cái dũa critical. Thì cũng giống như tất cả các cái video nào mình cũng hướng dẫn các bạn nha. Các bạn cũng để xong mình chạy trước, xong rồi bạn chúi lên khoảng chừng 35 tới 45 độ nha, nghiêng á, cái độ nghiêng á, để bạn chạy critical. Và đặc biệt ở cái đầu này là bạn phải chúi gần như là bạn để nó 90 độ nha, để nó không có ăn vô da. Hai bên hông cái critical đây nè, thì mình khuyến khích các bạn là chúi gần như 90 độ. Đó, bạn thấy không, chúi 90 độ, chúi 90 độ xuống. Rồi sau đó mình chạy lại một lần nữa. Và đặc biệt để dũa cho nó lẹ một tí nữa đó, thì lẹ mà nó không bị cắt vô tay cắt, thì cái tay dưới của bạn cũng phải với một chút xíu nữa đó. Bạn dùng cái ngón tay cái và cái ngón tay giữa, bạn vạch cái da ra, để cho cái dũa này nó không có, nó chạy mà nó không có đụng, nó không có cảm giác giống như nóng tay khách, và hơn nữa nó cũng không có làm cho bị chảy máu nha. Đó là cái cách dũa
không bị phạm vô tay khách và không bị đó, không chảy máu mà nhanh gọn lẹ nữa nha các bạn. Không cần phải chạy nhiều, tại mình bỏ bột chuẩn, mình bỏ bột chuẩn ra thì mình phải vỗ lẹ. Ok, mình thấy không, mình vạch ra cái ngón tay giữa mình đang quớt đó, khi mà bắt đầu cái vũa mình chạy lên trên đầu nè, mình vạch ra ngón cái của mình cũng phải vạch ra chút xíu, thì lúc đó cái cuticle nó rất tròn đều mà nó sát chưa luôn. Mình chỉ lấn về hướng da rồi mình trim luôn cái phần da chết luôn, cho nên cái tay nó ra rất là đẹp, tay ra rất là phẳng và đều đặn ha. Thì nếu mà các bạn theo cái phương pháp của mình á, mình đảm bảo các bạn không bao giờ làm cho khách nó cảm giác nghe nó bị chảy máu hay là nó bị nóng tay nha, nóng tay hoặc chảy máu nha, gọi là không phạm vào vô trong cuticle nữa. Mình chỉ chạy như thế này là mình cắt cả luôn, mình cắt luôn cái phần da chết luôn, tay ra rất là gọn, rất là đẹp nha mấy bạn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái phần vũa này nha. Mình sẽ trở lại trong cái phần quick color chu, vẽ fan lẹ, nhanh gọn lẹ luôn nha. Rồi, cảm ơn các bạn, mình sẽ trở lại trong giây lát. Rồi, xin chào các bạn, mình trở lại với cái bước sau khi làm, mình sẽ trở lại với cái bước làm fan nha mấy bạn. Sau khi mình đã bỏ clear lên rồi đó, base coat đó, thì bây giờ mình làm fan. Bạn làm color tip nha. Cái color tip này bạn làm nó màu pink nha mấy bạn, thì nó hơi cong một chút xíu đó. Khi bạn bỏ, để mình chỉ cho bạn cách làm lẹ nha, làm nhanh gọn lẹ đó. Bạn bỏ cái màu lên đó, thằng thấy bạn đi từ bên trái qua bên phải nè, thấy chưa? Bạn bỏ nhanh gọn lẹ mà đều ha, đó. Rồi bạn lót cái đầu lại, nhanh gọn lẹ đều nha. Bạn để ý nè, mình làm từ trái qua phải nè, từ trái nè, không thấy không? Đi từng mảng đó, thấy không? Đó, khi bạn làm tới giáp mối thì bạn lót cái đầu lại, bạn thấy chưa? Xong rồi bạn làm lại một lần nữa, đó, bạn đi 2 lần như vậy đó, thì bạn thấy cái tay nó rất là smooth, và nó đều nữa nha. Đó, làm từ trái qua phải, từ trái qua phải ha. Xong rồi mình đi đó, bạn làm riết cái tay bạn nó quen đó, rồi bạn nhớ tròn cái đầu nó lại, rồi mình làm lại một lần nữa, thấy không? Rồi bạn hạn chế đụng vô trong da, đừng cho nó đụng vô trong da. Nếu mà nó lỡ đụng chút xíu thì lát nữa mình clean up, nhưng mà tốt nhất là đừng cho nó đụng vô trong da đó. Không đụng vô trong da thì tốt hơn. Khi bạn đụng vô bạn phải clean up rồi nó mất công lắm ha. Đó, thấy không? Mình làm nhịp nhàng như vậy đó. Đó. Đi từ trái qua phải, xong lót cái đầu lại, xong rồi đi lại một lần nữa là ready to go. Rồi bạn thấy không? Rất là, nhìn thấy rất là. Rồi sau đó thì nếu cái nào dư thì mình chùi nó bớt chút xíu đi đó, nó vô bên hông đó. Cái này là chỉ có chút xíu thôi rồi. Thì vẽ fan thì bạn vẽ lẹ thì bạn vẽ như thế này. Bạn lấy một miếng đó, bạn đi từ bên trên giữa này bạn xuống cái bạn quạch lên trên ha. Đó, bạn quạch lên, bạn ngoặt cái tay lên thì nó sẽ ra liền. Đó, mình làm 2 cái là nó ra là không, thấy không? Rất gọn lẹ. Xong rồi bạn clean up nó đi, bạn thấy không? Nhìn sát cho các bạn, nhìn sát rồi đó, rất là đều, nhất chết. Thì cái này là nó gọi là, mình làm cái này là super fast luôn,
không tranh cãi nha mấy bạn. Mình làm cái fan này là không tranh cãi, rất là lẹ, một chút xíu cong, nhanh gọn lẹ nha. Bạn thấy chưa, 2 ngón mình vẽ một ngón trong vòng có giờ vẽ gì chơi mà trong vòng có 30 second là mình đã xong rồi. Ok, mình không cần làm nhiều. Mình khuyến khích các bạn là không cọ qua cọ lại nhiều. Lý do vì sao bạn biết không? Khi bạn cọ qua nhiều như vậy đó thì bạn sẽ làm cho cái bi cái dưới đó nó bị chóc ra. Cái bi, cái thấp khốt ở dưới, cái bi khốt nằm dưới đó, bị acetone nhiều nó chóc ra, làm cho cái móng nó mau bị chóc nha. Cho nên là tốt nhất là mình chỉ ngoạch qua 1-2 lần thôi, không làm nhiều. Làm nhiều thì đối với cái acetone này, nếu mà bạn liềm làm nhiều nó không tốt cho cái màu nha mấy bạn. Đó, bạn thấy không, rất là nhanh gọn và lẹ nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái cái video này. Nếu mà bạn thích thì hãy like, share và subscribe cho mình nha, để mình có nhiều cái có hứng thú để làm chia sẻ cho bạn những cái video khác kế tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.